thông số kỹ thuật. Mẫu S 2000. Thân, dài rộng cao 170-108 cm. Chiều cao ghế 72 cm. Trọng lượng 64 kg, trống 79 kg, bao gồm pin. Động cơ dẫn động bánh sau, động cơ trung tâm. Điện áp định mức động cơ 72V. Mã lực tối đa 6 HP, 767 rpm. Công suất tối đa 4500V. Mô men xoắn cực đại 115 N, M63 rpm. Giá trị bảo vệ thấp áp, động cơ 6305V. Giá trị bảo vệ quá dòng, động cơ 652A. Phương pháp điều khiển công suất, điều khiển tay lái. Cơ chế bảo vệ bộ điều khiển bảo vệ giới hạn dòng điện và bảo vệ dưới điện áp. Hệ thống phanh trước, sau hệ thống phanh đĩa thủy lực liên kết CBS. Giảm xóc, bánh trước, bánh sau, có sẵn. Kích thước lốp trước 300 10 hoặc 350 10. Kích thước lốp sau 300 10 hoặc 350 10. Khả năng leo dốc 30 17 độ. Tốc độ tối đa 80 km/h, phạm vi 80 km, tốc độ không đổi 30 km/h, thời gian sạc 7,5 giờ. Khả năng chịu tải tối đa dưới 180 kg. Loại pin lithium, 2 pin rời dùng nối tiếp. Dung lượng pin 37V, 30A, 1110V/h 2220V/h, điện áp đầu vào của bộ sạc AC 100V 240V, 50, 60Hz, điện áp đầu ra của bộ sạc 83V 84V. Đèn LED đầu, đuôi. Phạm vi di chuyển được kiểm tra bằng cách lái xe liên tục trên đường nhựa bằng phẳng với tốc độ 30 km/h. Cho đến khi hết điện. Dữ liệu thực tế sẽ thay đổi tùy theo trọng lượng tải của xe, thói quen lái xe cá nhân, chế độ lái xe, điều kiện đường đi và điều kiện thời tiết. Khả năng leo dốc, tốc độ tối đa, phạm vi bay đều được kiểm tra với người lái nặng 75 kg. Các thông số kỹ thuật thực tế được dựa trên chiếc xe thực tế. Công ty có quyền thay đổi thông số kỹ thuật và thiết bị. Nếu không phù hợp với xe thực tế thì lấy xe thực tế làm căn cứ. Vui lòng tham khảo hướng dẫn sử dụng xe để sử dụng sản phẩm này. Thiết bị tiêu chuẩn. Tặng kèm một bộ sạc. Bình luận. Giá của sản phẩm này không bao gồm phí cấp phép và các phí khác. Xe máy điện ZAUS 2000. Hiệu suất điều khiển tuyệt vời, truyền động trực tiếp, động cơ thông minh, hiệu suất cao và mô men xoắn lớn. Hệ thống phanh liên kết CBS bảo vệ an toàn tối ưu. Pin thông minh, 3 chế độ sạc, sạc xe hơi, pin rời, cọc sạc công cộng TES. Pin được mua ngoài nên bạn không phải trả phí pin hàng tháng. Bạn có thể sạc nó ở nhà. Hãy liên hệ với chúng tôi để mua xe. Công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng xanh Hong Chung. Điện thoại 0800086686. Spesifikasi, model S2000, badan, panjang kali lebar kali tinggi, 170 kali 70 kali 108 cm, tinggi tempat duduk 72 cm, berat 64 kg, kosong 79 kg, termasuk baterai, motor penggerak roda belakang, motor hub, tegangan pengenal motor 72 volt, tenaga kuda maksimum 6 HP 767 rotasi per menit, daya maksimum 4500W, torsi maksimum 115 Nm at 63 rotasi per menit, nilai proteksi tegangan rendah, motor 63 kurang lebih 0,5 volt, nilai proteksi arus lebih, motor 65 kurang lebih 2A, metode kontrol daya, kontrol stang, mekanisme proteksi pengontrol, proteksi pembatas arus dan proteksi tegangan bawah. Sistem pengereman depan belakang menggunakan sistem rem cakram hidrolik yang terhubung dengan CBS. Peredam kejut, roda depan roda belakang, tersedia. Ban depan ukuran 3,0010 atau 3,5010. Ban belakang ukuran 3,0010 atau 3,5010. Kemampuan memanjat 30%. 17 derajat, kecepatan tertinggi 80 km/jam, jarak tempuh 80 km at kecepatan konstan 30 km/jam, waktu pengisian 7,5-8,5 jam, kapasitas beban maksimum kurang dari 180 kg, baterai jenis lithium,
dapat dilepas 2 buah baterai digunakan secara seri. Kapasitas baterai 37 volt, 30Ah1110W tanda bintang 2 sama dengan 2220W. Tegangan masukkan pengisi daya AC 100 volt, 240 volt, 50-60 Hz. Tegangan keluaran pengisi daya 83 volt, 84 volt. Lampu LED kepala belakang. Daya jelajahnya diuji dengan berkendara terus-menerus di jalan aspal datar dengan kecepatan 30 km per jam sampai listrik habis. Data aktual akan bervariasi tergantung pada berat muatan kendaraan, kebiasaan berkendara pribadi, mode mengemudi, jalan berkendara, kondisi dan kondisi cuaca. Kemampuan mendaki kecepatan tertinggi, jarak jelajah semuanya diuji dengan pengendara berbobot 75 kg. Sebenarnya, spesifikasi didasarkan pada kendaraan sebenarnya. Perusahaan berhak mengubah spesifikasi dan peralatan jika tidak sesuai dengan kendaraan sebenarnya yang akan berlaku. Silakan merujuk ke manual pemilik kendaraan untuk menggunakan produk ini. Peralatan standar dilengkapi dengan 1 set paket pengisi daya. Perkataan, harga produk ini belum termasuk biaya lisensi dan biaya lainnya. Skuter listrik Zhou ES2000, performa kontrol luar biasa, penggerak langsung motor cerdas, efisiensi tinggi, dan torsi besar. Perlindungan keselamatan tertinggi, sistem pengereman yang terhubung dengan GPS. Baterai pintar, 3 mode pengisian daya, pengisi daya mobil. Baterai yang dapat dilepas, tumpukan pengisian daya public test. Baterainya bersifat pembelian, jadi Anda tidak perlu membayar biaya baterai bulanan. Anda dapat mengisi dayanya di rumah. Silakan hubungi kami untuk membeli mobil. Hongchuang Green Energy Co. LAN, telepon 0800080686. Silakan menelepon pada jam kerja, Senin hingga Jumat, pukul 9 pagi.00 hingga 18.00. ข้อมูลจำเพาะรุ่น YES 2000 ขนาดตัวเครื่องยาวกว้างสูง 170-108 เซนติเมตรความสูงของเบาะนั่ง 72 เซนติเมตรน้ำหนัก 64 กิโลกรัมว่าง 79 กิโลกรัมรวมแบตเตอรี่มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังมอเตอร์ฮับแรงดันไฟฟ้าของมอเตอร์ 72 วีแรงม้าสูงสุด 6 แรงม้า 767 รอบต่อนาทีกำลังไฟสูงสุด 4500 แรงบิดสูงสุด 115 นิวตันเมตรที่ 63 รอบต่อนาทีค่าการป้องกันแรงดันตกมอเตอร์ 6305 วีค่าป้องกันกระแสเกินมอเตอร์ 652A วิธีการควบคุมพลังงานการควบคุมแฮนด์กลไกการป้องกันตัวควบคุมการป้องกันการจำกัดกระแสและภายใต้ข้อการป้องกันแรงดันไฟฟ้าระบบเบรกหน้าหลังระบบดิสเบรกไฮดรอลิกเชื่อมโยง CBS มีโชคคัพล้อหน้าล้อหลังให้เลือกขนาดยางหน้า 300-10 หรือ 350-10 ขนาดยางหลัง 300-10 หรือ 350-10 ความสามารถในการปีนเขา 30% 17 องศาความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะ 80 กิโลเมตรความเร็วคงที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาในการชาร์จ 7-58.5 ชั่วโมงความสามารถในการรับน้ำหนักสูงสุดน้อยกว่า 180 กิโลกรัมประเภทแบตเตอรี่ลิเธียมถอดได้ 2 ก้อนใช้แบบอนุกรมความจุแบตเตอรี่ 37V 30 O 1110 WH 2220 WH แรงดันไฟฟ้าขาเข้าของเครื่องชาร์จ AC 100V 240V 50-60 SZ แรงดันขาออกของเครื่องชาร์จ 83V 84V ไฟหน้าไฟท้ายเลดระยะการล่องเรือทดสอบโดยการขับขี่อย่างต่อเนื่องบนถนนยางมะตอยเรียบด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนกว่าไฟฟ้าจะหมดข้อมูลจริงจะแตกต่างกันไปตามน้ำหนักบรรทุกของยานพาหนะนิสัยการขับขี่ส่วนบุคคลโหมดการขับขี่และถนนในการขับขี่สภาพและสภาพอากาศความสามารถในการปีนเขาความเร็วสูงสุดระยะการล่องเรือผ่านการทดสอบกับผู้ขับขี่ที่มีน้ำหนัก 75 กิโลกรัมที่เกิดขึ้นจริงข้อมูลจำเพาะขึ้นอยู่กับยานพาหนะจริงบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติและอุปกรณ์หากไม่สอดคล้องกับยานพาหนะจริงยานพาหนะจริงจะมีผลเหนือกว่าโปรดดูคู่มือสำหรับเจ้าของรถเพื่อใช้ผลิตภัณฑ์นี้อุปกรณ์มาตรฐานมาพร้อมแท่นชาร์จ1ชุดหมายเหตุราคาของผลิตภัณฑ์นี้ไม่รวมค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและค่าธรรมเนียมอื่นๆสกูตเตอร์ไฟฟ้า ES 2000ประสิทธิภาพการควบคุมที่ดีเยี่ยมมอเตอร์ขัดเบาะเคลื่อนโดยตรงอัจฉริยะประสิทธิภาพสูงและแรงบิดขนาดใหญ่การป้องกันความปลอดภัยขั้นสูงสุดระบบเบรกที่เชื่อมโยง CBS แบตเตอรี่อัจฉริยะโหมดการชาร์จ3โหมดที่ชาร์จในรถยนต์แบตเตอรี่แบบถอดได้กล่องชาร์จสาธารณะเทสแบตเตอรี่เป็นแบบซื้อขาด
ดังนั้นคุณจึงไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแบตเตอรี่รายเดือนสามารถชาร์จได้ที่บ้านกรุณาติดต่อเราเพื่อซื้อรถยนต์บริษัทหงฉวงกรีนเอเนอร์จีจำกัดโทรศัพท์ 0800008686 กรุณาโทรในเวลาทำการวันจันทร์ศุกร์เวลา 9-18 นาฬิกา